Nó cũng giống nhưng nó khác. Vào cái trên cái vỏ ốc này thì mới phải. Con lấy nó không lấy à? Bán cho 30.000. Bà lấy ngô lép sống này à? Ngô lép chưa? Ngô sống chưa? Đây, Ngô giống à? sống. Nha, 9 triệu đây. Em đang thế nào? Thế phải vẻ với cả. Thì khoang này nó cũng Cái này chuyển dưới. Cái này tính này tính đo thì kia ra bao nhiêu? Con đi bỏ vậy ăn. Nó đâu? Nó là trong bếp kia mà. Đó là đỏ. có chưa? Lợn, thịt trâu. 5 cây. 5 cây gì nữa? 6 cây để chắc nạc nhiều đúng đấy. Đi qua đi. Cầm chuối đi chứ. Vâng ạ. Cho lúa nó khỏi ăn ốc, nó khỏi ăn lúa. Thế ạ? Đi Đây. nhiều không bà ơi? Đây, được thằng này đây. Đấy. Không, ở kia một thúng nữa. À con nữa à? Nó cũng giống nhưng nó khác. Con này Nó phải nó đấy cái mồm nó dè hơn ạ? Hay là... cái mồm nó đẩy lên như con này nhưng mà nó lại khác con này. Vào cái trên cái vỏ ốc này thì mới phải. Còn đây thì là ốc bươu vàng. Đây là ốc bươu vàng, nó nhìn cắn béo lúa. nhỉ?
trẻ như cái bọn này là đang lớn này. Đấy, Không, đang lớn thì cây lúa nó già rồi thì nó không ăn được nữa. Cây lúa già nó không ăn, như cây lúa non thì mẹ ăn. Cây lúa non thì vừa rổ mạ xuống cấy thì nó ăn. Thế là cái này giờ là về để làm gì đấy hả bà? Rồi đập cho ngan cho vị. Vâng. Thế thôi con chào bà nhé, con đi bẻ ngô đây ạ. Bà chào nhé.
Đây nào. Đi ra lại thì phải bỏ xuống rồi. Bác ơi, anh ơi, có phải bác với anh ra ăn ngô luộc ạ? Chúng ta đi bán đi. Anh con để lên trên bàn nhá. Cụ ơi, con mời cụ ra ăn ngô luộc đi ạ. Cụ ăn thử xem ngô hôm nay này con mang ra chợ bán có được không cụ nhá? Được, cái này ngon đi cháu ạ. Nó Cái vừa này- tới cụ nhỉ? Cái này non ngon đấy. Để con xuống lấy bát nước lên cho cụ. Có phải là dây cước trắng không? Cụ ơi, bát nước ngô vẫn còn đang nóng. Để cái cho cụ. Con chưa cho đường đâu, tí mà cụ thích uống ngọt hơn thì cụ tự cho đường nhá. Con đi chợ luôn đây ạ. Thôi cháu đi đi. Dạ. Nhắc đây này. Đi về. Đấy. Các bác nghỉ tay ăn ngô nhá, cháu đi bán đây ạ. Đi bán.
Cho một tí nhá. Con đấy nó không lấy à? Bán cho 30.000. À lấy ngô lết sống ấy à? Ngô này. Con này nhá. Cảm ơn. Đi. Để ba này đi ngô sống vừa bỏ ra hết viên này đấy. Đây chắc. Ngô sống viên ngô sống. Chị có biết chọn cho em không? Đi lại. Cái gì ạ? Ngô bán nào đấy? Đã 10.000 4 bát ạ. Bắp ngô sống. Đây, sống Ngô sống ạ. sống ngon. Ngon không? Ăn được ạ. Cháu đi. Đâu? Ông lấy đi, ông lấy của ông đi. Đâu, lấy thì Ông lấy đi. Thêm 10 cái này. bắp đen ngon, các bạn hiểu. Tí trên khác thì tôi vẫn không có đã tập Thế rồi. tí thôi. Gà xích đĩa tao. Đây đây. Cảnh cả lại tiền tí đây đây cảnh. Ông ơi. Ông 2 cân. Tên ở đây Đây mà cứ bảo cho đi chặt khoai. À, hôm nọ nó bắt ta mang về, tao không mang về chứ. Đây, lại không nghĩ đến mà cho con mặt xuyến này. Con kia ở trong bà có thằng cháu xấu rồi. Con trên bao à, con này nhiều. Nó không luôn luôn, chứ chỉ mùi nó chảy nó lỗ này. Con này à, bắt đầu à. Tèo đi không? Tèo ngon không? Gan hết à? Hết gan bán nào à? Không bán nào à? Sao? Còn cái này mà. Đấy mà Bán ngô nào ấy? À ngô ngô. Có thể bán ngô đấy hay là ngô luộc hay ngô sống ạ? Cái ngô luộc ạ? Ngô luộc thì 10.000 một bát ạ. Đây có nhặt cho cháu cái này. Ngô này luộc ấy hả? Ngô đây, ngô chỗ đây là 12.000 nè. Mấy bác nhận nhiều. Cái này là 7 bát. thôi nhá. Bán ngoài trâu. Để cái thúng lên trên cái gùi trong gùi. Bà ơi. Bán 55 cái gì? Con đây giờ đi cao đi. Để bây giờ con đâu? Con đây. Rồi. Cái này có một cái tờ đấy. Rồi có sát sinh nó có để chỉ vấn đề ở lúc này là. Rồi giờ chỉ mua cái chỉ nó rồi. Rất nhiều等下都不还在做酒那得那有酒啊。
2 cây à chị? Trồng cái này cho nó năng suất được. Giờ nha chị Triệu đây. Hôm nay em đáng thế. Nó đi mua cái dầu ngoài cái giấy phải về cái sản. Con nhà cháu nó lại cũng thích còn các cháu lại cũng thích kia.
Nàng râu trọi 2 tay 3 mét nó còn trọi là cua. Cái cua nó đặt cái vèo ấy. Cứ kệ thôi, muốn để đâu để nó chà vào kệ, cứ cơ mà nó ôn ra 4 rưỡi 5 giờ là nó đòi ăn đấy, là đi bước nào là nó lên nó gọi bước ấy. Hồi nó dầu